Kính chào quý vị và các bạn. Kính chúc quý vị và các bạn một ngày tràn đầy năng lượng và làm việc hiệu quả. Sau đây, mời các bạn đến với những tin chính ngày hôm nay của kênh Thời tiết. Bản tin thời tiết tổng hợp tất cả các vùng miền của nước ta trong 3 ngày tới. Bản tin thời tiết chi tiết tất cả các vùng miền của nước ta trong ngày hôm nay. Phân tích và dự báo xu thế thời tiết 10 ngày tới của các khu vực trên phạm vi cả nước.